Oh well. Hello, welcome to another correction of writing video by Johnny IELTS, okay? So today we have 5 essays from 5 students of my class IELTS 40, and this is not an easy writing task 1, okay? Cái bài này không phải là bài dễ đâu nha mọi người, mình sửa 5 bài viết của 5 bạn ở trong lớp IELTS 40 của mình. Okay, so have you watched both of my videos before you do this one, class? Just be honest, come on. Just be honest, tell me. I need to know. I watched one video. Why only one? You need 2. Come on. You need both videos, okay? And there's a reason why I asked you to watch both of them. Because you will make a lot of mistakes if you don't watch both of them, you know? Nhớ là phải coi cả hai cái video thầy gửi nha. Một cái là hướng dẫn cách làm, một cái là sửa lỗi sai của những bạn lớp trước. Alright, so let's do Camp 13, Test 3, Writing Task 1. The bar chart below shows the top 10 countries for the production and consumption of electricity in 2014. Cái biểu đồ cột bên dưới này nó chỉ được là top 10 đất nước cho sự sản xuất và tiêu thụ của điện vào năm 2014. So of course this one is in the past, right? So in this essay you have to mainly use past tense. Thì đương nhiên cái bài này phần đông phải dùng thì quá khứ đơn rồi. Okay, you see rank country, China, this is production, this is consumption is the lighter one. Cái nhạt nhạt hơn chứ là cái consumption tiêu thụ. Okay. Alright, let's look at let me see first. The data about the amount of electricity produced and consumed. Moment. The top 10 countries, top 10 nations, and is provided by the given bar chart. It can be seen in UK like the world, dẫn đầu thế giới đúng không? There were no major discrepancy, đã không có những sự dịch rời khác biệt nào lớn. There were no big changes. So here you use the noun form, but here you use the verb passive form. Okay. Chỗ này mình dùng dạng khác, dùng cái dạng danh từ, cái này dùng dạng động từ ở thay bị động cũng được. By each countries. Thì cái này là giữa cái sản xuất và tiêu thụ, nó không có sự thay đổi nào lớn, không có sự mà khác biệt nào lớn giữa hai cái này. Nhưng mà giữa những đất nước thì có nhiều sự thay đổi. So basically, you can say that, well, between the countries there are major differences. However, the amount of electricity produced and consumed by each country is actually nearly the same. Cái sự khác biệt giữa từng đất nước thì nó khác nhau nhiều lắm, nhưng mà trong từng đất nước đi, trong mỗi một đất nước đi thì là cái sản xuất và tiêu thụ nó lại rất là gần nhau. Okay, it's important to note down that difference, okay? I have to hide some out. Nhớ dấu phẩy này nha. Thôi, thiếu dấu phẩy rồi. Thiếu dấu phẩy, comma. This was more than 11 times the amount in Korea. Cái này là cái gì Korea gì? What is Korea? This is Korea Republic. I think you should mention the name. Like, even though they say Korea Rep, but you should know that this is Korea Republic of Korea, you know. Dù nó ghi viết tắt như này mình cũng phải biết đó là Republic of Korea nha. Yeah. But you can say Korea, it's fine, I think. Dùng chữ Korea chắc cũng ổn, I think. Well. Chờ chút. Moment. For my throat, I've been talking a lot.
Which had the lowest figure at approximately, okay. Cũng có một sự so sánh đấy. This is like a comparison, yes. But I feels like you should have done more in this first paragraph. Thầy vẫn cảm thấy như, mặc dù có sự so sánh nhưng mà thầy vẫn cảm thấy như em nên làm một cái gì đó hơn cho cái đoạn 1 này, ngoài việc so sánh có mỗi China với Korea không thôi. Maybe you should compare a bit more, I think. Like for example, say China, it's basically okay, let's say that they produce and consume about 1.5 times more electricity than the United States, for example. Mình có thể so sánh là ví dụ như là China sản xuất và tiêu thụ gần gấp rưỡi, 1.5 lần cái United States, the United States chẳng hạn. Something like that. So that's why I say maybe try to compare another thing. Maybe try to compare another something else. Có thể nên ráng là so sánh một cái gì đó khác chẳng hạn. Maybe try to do that maybe. Secondly, it seems that the figure, it seems that là dùng từ hiện tại đơn, yes. When you say it seems to you right now. So you use simple present, yes. But the figure, it's recorded in the past. Or you can say passive form, so it is recorded. Nó dường như đối với mình ở hiện tại thì mình dùng hiện tại đây, nhưng mà con số thì nó được ghi lại thì là thể bị động. Nên có dấu phẩy ở đây. There should be a comma here. Inside. I think over here, I think maybe try to use their words, okay? There was a similar pattern, đã có một cái xu hướng giống như tương tự như vậy. Trong những lượng điện ha. Both type of the last 5 countries. Cho 5 cái đất nước còn lại. I think if you do not have to write numbers, then write words instead, you know. Nếu mà mình không nhất thiết là phải viết số thì hãy viết chữ nha. Yeah. Like for the last 5 countries, which range from okay. So sánh này kêu nó giống nhau cũng được. You can say that it's similar. That is comparison, yes. Notably, if our president generated. Okay, but how many words is this one? Okay, that's enough. Enough of the word for the word count, yes. Thực sự là vẫn đủ được những cái mà trong đây, thực sự là vậy, I think. Yeah, but Germany is the only exception when you actually use more than you produce, isn't it? Có thể cái sự khác biệt duy nhất này ở đây là chỗ này nó sản sinh nhiều, nó sản sinh ít hơn cái lượng nó tiêu thụ. Tức là phải nhập khẩu điện. So it means Germany have to import electricity from some other countries. But this is weird because we know that Germany, they have a lot of power plants. They have a lot of solar farms. So how can this one be possible? I don't know. Maybe this data is wrong, I think. Có thể cái này chỉ là cái data nó chơi thật sự là bên nước Đức á, người ta có rất là nhiều cái nông trại mà có pin mặt trời, tấm pin mặt trời này nọ, nhưng mà làm sao mà sản sinh ra không bằng lượng tiêu thụ, nó hơi bị kỳ you know. It feels like it's a bit weird.
Anyway, doesn't matter. Phúc nào. How much electricity people produce and consume? Xài sai thì rồi Phúc ơi. How much electricity people produce? Cái chuyện con người ta sản xuất ra nó diễn ra trong quá khứ nha. Còn cái bar chart này nó thể hiện ra cho mình là hiện tại. So you have to understand that this bar chart represents data for you in the present. But the fact that people produce and consume things are basically before 2014. So it's in the past. Cái chuyện con người sản xuất và tiêu thụ nó diễn ra trước cả năm 2014 cơ. Cho nên là phải quá khứ cái đó. So produced and consumed in 10 different countries. Thầy ơi thầy. Yes. Yes, what do you say? Em thấy âm thanh nó bị ngắt quãng này, không biết bên các bạn có bị ngắt quãng hay không? Em cũng bị ngắt quãng thầy ơi. Okay. Maybe it's just a lag, I think. Em đơ luôn. It's just a lag. You still hear my voice clearly now? Có thầy, nhưng mà hết của thầy thì nó lại đứng yên. It's just lagging a little bit. I'm sorry. It just okay. Sometimes Giọng nó cũng bị ngắt quãng này. Okay, maybe it's just lagging a bit. Okay. Okay, is it better now? Yeah, I think so. A little bit. Đương nhiên rồi. Sometimes it's like the net is like that. Okay. Oh, remember. So when you mention the name of a country that is made out of several small states or several smaller cities or something like that, you need the before that. Like for example, the United States is made out of 50 states. The UK is made out of 4 countries. Cái logic á, nó như thế này. Khi mà mình có một cái thực thể hay một cái nhóm gì đó được tạo thành bởi nhiều cái nhỏ hơn thì mình phải có the đằng trước đó tại nó xác định. So the US, the UK, something like that. Và có phẩy ở đây nữa nè. There's a comma here as well. Thực sự chỗ này nó không có nhất thiết là em phải nêu ra tên mấy đất nước này đâu. Tại vì đằng sau này em sẽ lại kể một đống đất nước nữa. You don't necessarily need to mention the name of these countries because afterwards you will mention their name anyway. So you don't have to mention it here. The question is, does it affect your grade in any way? It can be lengthy, yes. Nó có thể nó dài lê thê mà nó ảnh hưởng đến điểm maybe nha, maybe. I'm not so sure, okay? Because some people they don't like it, but some people they are okay with that. Một số giám khảo thì ok, một số giám khảo thì nghĩ rằng ok là có thể hơi bị dài lê thê, có thể bị trừ điểm chẳng hạn. Tùy người. Overall, it can be seen that the amount of electricity produced and consumed in China, because they were higher. Nó không chỉ là cao hơn đâu, nó là cao hơn rất nhiều. Actually, it's much bigger than the other countries. Like for example, you see here, it's like almost 5 times more than Russia, 4 times more than Russia as well, and the other countries. That is much higher. So you can say, you can use an adverb to provide even more information for this adjective, comparative adjective.
Mình có thể thêm một cái adverb để mà cho thêm thông tin cho cái tính từ ở dạng so sánh hơn này. Were, let's say dramatically higher. Cao hơn một cách kịch tính luôn á. Or I think it's better to, or maybe if you want it safer, you can say significantly higher. Có thể dùng cái chữ mà gọi là cao hơn một cách đáng kể đi. Rồi cái này là cái gì đây Phúc ơi? You forgot. Come on. It is cái tật ẩu. It is noticeable that the consumption recorded in Germany was a little higher than the production. Yeah, cái điều này thì nên nói ở trong thân bài. Hoặc nếu mà em nêu phần overall thì mình nên nói ra là cái điều này là cái điều mà rất là ngoại lệ, chỉ có mình Germany có mà thôi. Tại vì sao? Cái ý này nó nhìn á, có vẻ giống như là một cái ý mình nên ghi ở thân bài. Hoặc nếu mình ghi ở phần overall thì mình nên ghi cái điểm nổi bật, đó là cái điều này chỉ xuất hiện ở Germany mà thôi chẳng hạn. This idea you should have mentioned it in the body part, not at the overall. But if you mention it at the overall part, you should mention that this trend for Germany is unique. Cái xu hướng này cho Germany là nó độc nhất, chỉ của mình đó thôi. Is unique to Germany only. For example, you can say a unique situation. A unique situation among all the countries. Một cái tình huống mà độc nhất chỉ có một mình nó thôi ở tất cả những đất nước khác. So this part is important because it highlights the difference. Cái phần này nó quan trọng tại vì nó thể hiện ra được cái sự khác biệt rất là lớn luôn á. Cái phần overall mình nhìn chung á, mình phải nói sự khác biệt hoặc là sự giống nhau, hoặc những cái gì mà nổi bật nhất. The overall you have to mention whatever is like the biggest differences, you know. So this part is important. Which is the, okay, let's just say which was, okay, which was the highest figure on the chart. Compare. Ủa, cái situation này là nó diễn ra với 9 đất nước luôn mà đâu chỉ mỗi mình China với lại the US đâu. This is true for all the 9 countries, not just China and the US. So this comparison make no sense. Cho nên cái sự so sánh này nó không có ý nghĩa gì đó, thiệt. Có Đức là cái social cap. Yeah, nhưng mà cái chuyện mà em nói đây được sử dụng nó ít hơn là produce thì nó đúng với cả 9 đất nước luôn đâu, chỉ mỗi mình cái US với lại China đâu. Cho nên câu này nó không có hiệu quả, nó không có tác dụng gì đó, và nó làm gây người ta hiểu lầm là điều này chỉ diễn ra cho hai đất nước này mà thôi. If you write like this, people can be confused that is that what happened to only these two countries? Confusion, careful, sự rối, sự làm cho người ta bị khó hiểu, người ta bị hiểu lầm. So how can you change this one now? Bây giờ đổi này sao? Để cho đỡ hiểu lầm thì sao? Tuy nhiên
This trend is prevalent among all countries except Germany. Tuy nhiên xu hướng này là xuất hiện nhan nhản luôn, xuất hiện đầy khắp luôn, prevalent, trên khắp các đất nước, ngoại trừ Đức. If you write like this one, people are much less confused, you know. Em hiểu không vậy Phúc ơi? You understand why I put this one right? Nó phải rõ ràng nha. In IELTS you must make everything clear. And if you write in a way that people are confused, you get a minus in your score. Làm cho người ta đọc, người ta bị hiểu lầm, sẽ bị trừ điểm nặng luôn á. Không đùa đâu, thiệt. The other nations showed a large disparity, một sự phân định, một sự khác biệt lớn. Những đất nước khác chỉ ra được một cái sự khác biệt lớn trong sản xuất và tiêu thụ điện với hai cái đất nước được nêu ra trước. Okay, I will let it slip. Okay, good. The striking features. Những thứ mà đập vào mắt nhiều nhất. The striking features were Russia, nó thiếu mất mà là một cái mở ra một cái mệnh đề quan hệ nha, chứ tại vì chỗ này em có were rồi nè, lại có cái động từ recorded nữa, nó sai ngữ pháp nha, cho nên em cần phải mở ra một định quan hệ với lại một cái đại từ quan hệ là that hoặc là which. This is a very common mistake. Đây là một cái lỗi rất là thường thấy luôn á, sai về ngữ pháp. It's a very common mistake when you have a main verb, were, but then you have another verb like this. A very common mistake. So you should open up a new relative clause, you know. Phải mở ra một mệnh đề quan hệ khác, mới. Were that which were những cái phẩm chất, những cái thứ mà đáng chú ý là rằng Russia đã ghi lại một cái sự mà khác biệt linh tinh. What? Trivial means it's not important. If it's not important, you should not even mention in task 1. Trivial là linh tinh, không quan trọng. Mà đã linh tinh không quan trọng thì không nên nói ở trong task 1 nha. I need to look at this one again. Okay, so what you mean here? Okay, what you mean here is that, okay, for both, cho cả hai cái này nó mới xấp xỉ có 1.000 mới đúng nha. For these two, energy production and consumption of Russia is nearly 1,000 for both of them. Cái số 1.000 là cho cả hai chúng luôn nha. Nhưng mà một sự khác biệt linh tinh như này nó nghe rất là vớ vẩn luôn á, nghe rất là linh tinh luôn. When you mentioned a trivial difference, I was like, what? This sounds very trivial. Okay, let's just say, okay, how do you change this one? Đã thể hiện sự khác biệt rất là ít. Recorded little difference. Cái từ little không những là nó trịnh trọng hơn và nó nghe đúng hơn trong ngữ cảnh này nữa.
the word little is actually neutral. It sounds much more formal in this situation compared to the word trivial. Nè, thay vì ghi là một sự khác biệt linh tinh thì có thể ghi là một sự khác biệt nhỏ bé. Little difference between the quantities of this energy production and consumption. The contrast showed a big contrast when using. Nè, có vấn đề gì về logic trong cái này? What is the logic problem here? Look at this one class. Vấn đề logic gì trong cái chỗ này? Tại Đức thì lớn. Nước Đức đã thể hiện ra một sự Lặp tương lại phản thôi. lớn khi sử dụng điện so với bao nhiêu được sản sinh ra. Có vấn đề gì ở đây? What's the problem here? Em rất chuyên nghiệp. Này có vấn đề, yeah. That's a problem. You feel it, right? Nó là cái vấn đề về cái chuyện mà chủ ngữ. That's a problem with the subject. Ai sử dụng điện? Ai sản sinh ra điện? Who use more electricity? Who produce it? It's not clear, right? Và hai cái dạng này, một cái là dạng bị động nè. This is a passive form, and this is like verb ing form. It's not parallel structure. Nó không phải là cấu trúc song song nha. It's not parallel structure. Hai cấu trúc không tương xứng với nhau. Khi mà em so sánh với chữ dan á, hoặc chữ and, chữ or cái gì đó, nó so sánh hai bên với nhau như này, cấu trúc nó phải giống nhau. When you compare like using dan and or whatever, the two sides must be like similar structure, you know. For example, show a big contrast of how much energy it's produced and used chẳng hạn. Nó cùng là dạng bị động. It's like passive, you see. How much energy it's produced and used. It sounds much better. Chỉ ra một sự tương phản lớn của cái lượng điện được sản sinh và sử dụng bao nhiêu. Okay, good enough. All right. How much is this one? 208. Okay, if you can write this one in 15 minutes, because you need 5 more minutes to check everything, then it's good. Nếu mà em đi thi mà em viết được cái bài này trong vòng 15 phút, xong rồi cộng 5 phút để sửa lỗi thì ổn thôi. Không, nhưng mà thực sự là có thấy sự cải thiện của các bạn. I saw the improvement in all of you. Good. Nhưng mà khen á, đừng để bữa sau thầy chê nha. Thank you. I saw the improvement, but it doesn't mean that you can get careless. Next time, I would like to be able to compliment you more, you know? Okay, now, Miss Thuận, are you ready? Yes. Of course, ready when you are. All right, the detonation 4. Okay, let's see. How many words is one? 200. And, wait a moment. 1, 2, okay. This is the third essay. The top 10 nations for the production and consumption of electricity in a year. Okay, because you use the top 10 nations as the main noun here in plural, so that's why it's illustrated. Tại vì mình dùng cái top 10 nation như là cái danh từ chính trong nguyên một cái đống này luôn, cho nên nó chia động từ là phải are, tại vì nó chia theo cái chữ nations, số nhiều.
are illustrated on a given data. Từ ấn tượng đầu tiên hình như cái Thuận rất là thích cái câu này. I think you really love the sentence from the phrase from the initial impression. I think you love this. I think China had taken the lead and Trung Quốc đã chiếm. I know, yeah. So like, what's the problem? That's what they call a nation in Chinese. It's called Trung Quốc. Yeah. That's what they say that in Chinese. That's nothing wrong, yeah. I'm sure my Chinese audience will love this. Trong bao nhiêu subscriber của mình chắc cũng có vài người, ít nhất vài người Trung Hoa, of course. China has taken the lead in this consumption and production. Wild. Taken the lead nghe ổn đó. Dẫn đầu. Taken the lead, it sounds okay. While the Republic of Korea. There you go. Cộng hòa gì ta? Republic là Cộng hòa Triều cái gì ta? Cộng hòa Hàn Quốc. Nhân dân Triều Tiên. Cộng hòa Triều Quốc. Cộng hòa Hàn Quốc. Còn Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Triều Tiên là cái Bắc Hàn á. It's a social republic of Korea. It's different. Oh, sorry. Democratic. DR something. Of Korea. Democratic Republic of Korea. I think that's the name. Cộng hòa Dân chủ Triều Tiên. DROK, I think. I think that's the name of a country. North Korea. But the Republic of Korea. Có off thì phải có the. If you have off, you must have the here. Okay, good. What's the lowest of both categories? Ghi sai tên nước á, là sẽ offend cả hai bên Bắc Hàn và Nam Hàn đấy nhé. If you write the name of the country is wrong, it will offend a lot of people, you know. Okay. Okay. It's just like when you write the name Vietnam, but some people they write it Annam, for example. That's the old name of Vietnam, yes, but that was the name that it was a time when the French colonists were still here. It's a dark time in Vietnamese history. So when you use the word Annam, some people can be offended. Một số người có thể bị giống như là họ bực mình đó khi mà nói những cái ký ức nó liên quan đến cái tên cũ của nước Việt Nam, you know. Okay. Was the lowest of both categories. Moreover, there were not any differences among. Are you sure there were not any differences? Có khác biệt nha, nhưng mà nó nhỏ thôi. Of course there are differences, but it's just small differences, you know. There were insignificant, không đáng kể lắm. Insignificant differences. Đã có những sự khác biệt không đáng kể. There were insignificant differences among many countries. Đã có những sự khác biệt không đáng kể lắm giữa những đất nước mà được xếp hạng ở giữa cái bar chart này. They were in the middle of the bar chart. Middle of the bar chart. We need to look at this one. Okay. Nhưng mà ở giữa bảng thì nó nghe nó chung chung lắm, không biết là nước nào. If you say the middle of the bar chart, we don't know exactly what countries, I think. If it's too vague, we don't know exactly. I think it's better to mention their ranking, you know. Nếu mà nó nghe nó có vẻ không rõ ràng lắm thì có thể tốt hơn hết mình nên nêu cái thứ hạng của nó chẳng hạn. Nó sẽ rõ ràng ra.
Like from the 3rd rank to the 9th rank, for example. Từ thứ hạng thứ 3 đến thứ 9 chẳng hạn. It would be much more clear, you know. That will rank, I think, from the 3rd to the 9th. Đã có những sự khác biệt không đáng kể lắm giữa những đất nước mà được xếp hạng từ thứ hạng thứ 3 đến thứ hạng thứ 9. They will rank from the 3rd to the 9th, I think. So it's much clearer what you mean, you know, compared to when you say in the middle of the chart. This one, you understand this one? Yes. Yes, nó sẽ rõ ràng hơn nhiều mình đang nói cái gì nếu mà mình nêu ra thứ hạng của nó, chẳng hạn. Okay, first and foremost, there was a similarity in the electric consumption. It's electricity, actually. France and Brazil. Wait, I need to check. 460 France, Brazil. Yeah, but you can say the same thing to Germany as well. Nguyên cái cục này nó giống nhau lắm mà tại sao chỉ so sánh France và Germany không? These three are actually similar. But when you mention France and Germany, okay, fine. Ghi cái sự tiêu thụ thôi thầy. Sorry? Em ghi cái sự tiêu thụ thôi nên em không có đề cập tới production với ghi có You mentioned only consumption, I see. So they're similar. Okay, got it. Which is roughly a 10 of China. Không có cái khoảng trống ở đây nha. There's no space here. And there's no space there either. In addition, the consumption at the second. Thực sự không cần phải ghi là was ranked at the second one. Nó chỉ cần là was ranked second, was ranked third, was ranked fourth, was ranked, I think you can say was ranked the first, was ranked the second, I think. But this one is not wrong either. Nó cũng không sai. But if you say one here, what do you mean by that? Dùng chữ one này để mà làm gì vậy Thuận? Mình có thay thế cho cái gì trước đó không? Are you trying to refer or you trying to replace something before? Dạ không có tính làm gì hết. Nếu vậy thì was ranked at the second position. Let's just say that, okay? Cho là vị trí thứ hai đi, okay? At the second position, which was 4 times. Mà là gấp 4 lần nước Nga, phải không? It was 4 times. Cái fourth này là thứ hạng nha. Cái này phải là 4 times more than hoặc là 4 times that of Russia chẳng hạn. Be careful with this one. 4 times that of Russia. 4 lần cái số đó của nước Nga. 4 times that of Russia. Okay. Two-fold tiger. Okay. And then Republic of Korea. I have to check. Right, Korea. Được gấp đôi thiệt mà.
It's actually double, almost double. Alright, additionally, thêm vào đó, there were 21% differences. Sao biết được khác nhau 21% hay vậy? Em cộng, em trừ. Okay, you minus of them. Okay. In the amount of electricity between Russia and Japan consumed. Nó phải nằm đây mới đúng nè. It has to be here. In the amount of electricity consumed. Sự khác biệt trong cái lượng điện tiêu thụ, lượng điện được tiêu thụ giữa hai nước này. Last but not least, cuối cùng nhưng không phần quan trọng. It's actually the power. Cái thay vì chữ electricity mà thay dùng chữ power or energy. You can use the word power or energy. Yes. Không cần lặp lại này nữa. You don't have to repeat production consumption anyway. With for the previous, cái trước đó mình nêu ra trong câu, the previous that you mentioned in the sentence, that is consumption, and the latter, cái sau đó trong câu mình nêu ra chính là cái production. Is the latter is something that you mentioned after, which is production. The previous is consumption that you mentioned here. Yes. However, you do not have to repeat the units either. Cái unit này không cần phải lặp lại trong cùng câu đâu. Just use this one, as the one unit. Wait. Cái này là dấu chấm chứ phải dấu phẩy đâu nhé. This is like a period, right? Not. That's right. Oh yeah, it's a period. It's not a comma. Cẩn thận cái dấu chấm phẩy này nha mọi người. Okay, careful with its dot or comma or whatever, Oh, wait. Say again? No, nothing. Okay. Alright. Quite a lot to correct, but I understand because this one is a hard task. Bài này khó mà, đương nhiên rồi. Alright, Dương. 90%. Exemplify. What do you say? The bar chart exemplify. Okay, exemplifies is the verb of example. Động từ của chữ example đó. Exemplify. Cái biểu đồ cột nó lấy ví dụ. Lượng điện sản sinh và tiêu thụ. Lấy ví dụ hả? Exemplifies. I don't think exemplifies is the right word in this case. Mình chỉ nêu ví dụ khi mình nêu ra một cái gì đó trước đó mà nó hơi bị khó hiểu, mà mình muốn làm rõ ra thì mình mới nêu ví dụ thôi. Trong trường hợp này nó không hợp lý. Nó phải là cái biểu đồ cột trình bày ra hoặc là đưa ra, đúng không? I think when you say exemplify, before that you have to mention an idea that needs to be made clear, and then after that you exemplify to make it clear. But in this case, I think you should use the word the bar chart illustrates, or the bar chart provides information about something like that, I think. You know what I mean? Yes. Okay. Cho nên đâu phải lúc nào dùng mấy cái từ nhìn sang chảnh á, nó cũng đúng đâu nha. Nó phải đúng cái ngữ cảnh sử dụng đó nha. Once again, try not to use too fancy vocabs without understanding exactly how it is used, okay? Because it will lead to a lower band score.
Ta sẽ dẫn một band điểm thấp hơn chứ không phải là nhà nhiều hơn đâu nha các bạn. Okay, overall China and the USA led the list. Dẫn đầu danh sách hả? Led the list. Con đi tắm nè. Someone should go to the bathroom. I just translated what I just heard. Those country là nhắc tới cái gì vậy? Trước đó đã nói đến chưa? Did you mention this country before? Okay, you mentioned top 10 countries here. Okay, so now you can refer to them. Mình đã nêu lên top 10 country đây rồi. Thì chỗ này có thể nhắc đi nhắc lại nó được bằng cái này, cách này. Cái chỗ này nó nghe nó có kỳ kỳ sao á. There's something wrong here. Nó nghe nó có hơi kỳ kỳ, yeah. It sounds like something it's off there. If you feel like something is off, there should be a problem, I think. Okay. Thứ hạng thấp nhất. The lowest rank. Thứ hạng thấp nhất. Trong khi thứ hạng thấp nhất thuộc về nước Cộng hòa Hàn Quốc. My Korean friends not gonna like this. Because Korean people, sometimes I think they are really competitive because they live a quite stressful life. Oh. So I don't think they're gonna like it when they say the lowest rank belongs to the Republic of Korea. You know. But in this context, it's fine. Just don't say it out to your Korean friend. They're not gonna like it. I think it's better here to use a noun form, okay? Thầy nghĩ tốt hơn hết chỗ này sử dụng dạng danh từ đi. In both the you cannot use the word manufacture. You know why? Because manufacture is used for products, like goods or products. But electricity is not something that you manufacture. Cái chữ manufacture là sản xuất trong nhà máy, nhưng mà dùng cho những cái hàng hóa và những cái hàng hóa và những cái nào mà nhìn thấy được. Cái điện đâu phải nào mà sản xuất theo nhằm trong kiểu vậy đâu. So you cannot use the word manufacture in case of electricity. But you can use the word production, sản sinh ra. In both the production and usage of electricity. Whilst, trong khi in particular, okay, lại thiếu cái này rồi. There was a visible resemblance. Đã có một cái sự hao giống nhau mà thấy được rõ ràng. There was a visible resemblance. In almost all countries. Đã có một cái sự hao giống nhau thấy được giữa cái lượng điện được sản sinh ra và tiêu thụ ở gần như mọi đất nước. Ở gần như mọi đất nước được khảo sát thì đúng không? In almost all country being surveyed.
Trong gần như mọi đất nước được khảo sát. In almost all countries being surveyed, I think. Nó làm rõ nghĩa hơn. It just đi. Sorry. Did you say something, Dương? No. I think someone say, not me. Is it your brother? No, not even my brother. I wonder when he will join us. No, maybe not this class, but I mean join me in my newer classes. Visible resemblance. Một sự hao hao giống nhau, thấy được rõ ràng. Cũng có thể là một cái phong cách. I mean, this one can be a style, I think. Sense of style. Okay. I know you're trying hard, yes. But a lot of the time, it's just not appropriate. So that's why I have to fix them. But slowly, you will get to your band 7. Very slowly. Từ cái 6.5 lên band 7, nó rất là lâu và khó luôn á. Take forever to go from band 6.5 to band 7. It can maybe take like 2-3 years, even more than that. Okay, China and the USA with nearly. Wait, cái này không phải thành câu. This is not a sentence. You know why, class? Nhìn kỹ đi. Just look at this one. What's wrong with this sentence? Or it's not a sentence. Chinese, what Chinese? Nó sai cái gì? See, what's the problem with that? Nearly 2004. China and the USA with nearly 5 billion produce electricity respectively. Cái câu này nó sai tại vì nó không có động từ chính. There's no main verb in this sentence. Mình phải nói là Trung Quốc và nước Mỹ dẫn đầu với gần gì đó điện được sản xuất ra thì đúng hơn. Nó phải có một cái động từ chính. There must be a main verb in here. China and the USA dominated the chart, áp đảo cái biểu đồ chẳng hạn, hoặc là chiếm áp đảo biểu đồ để chẳng hạn, thì nó lớn nhất mà, it's the biggest, so they dominate the chart. Nó có, bây giờ nó có động từ chính rồi nè, và nó có tân ngữ luôn nè. There's a main verb and now the object as well. Những con số cho Russia. Đúng ra là hai con số, một đất nước có hai con số lận. So for two countries there are two figures actually. So are almost that of China, gần giống như China luôn. Okay, very good. So thiếu dấu phẩy ngàn hoài vậy. Next, Japan. Biết ngay mà. Cái chỗ mấy cái câu như này là em hay bị cái vấn đề là thiếu động từ chính nè, và nó không thành câu nè.
You made the same mistake again. There's no main verb in here. Em có dùng nhiều đại từ quan hệ quá, nhưng mà cuối cùng nó lại để một chuyện, đó là cái câu nó không có động từ chính. You use a lot, you open a lot of relative clauses, but it leads to the problem that sometimes you forget or you forgot to put a main verb. Ví dụ bỏ cái này đi thì được nè. Just eliminate this one, you can see. And now this one become the main verb. Cái này bây giờ trở thành là động từ chính nè. Japan was approximately was bigger than that of India. And Canada with sequentially, một cách sâu chuỗi ha. Okay, sequentially. Let me check this word. Trong một cách mà nó theo một cái trật tự cụ thể, in a way that follows a particular order. Okay, it's good now. Besides, it was right. It ở đây là cái gì? It ở đây là nhắc tới cái gì vậy, Dương? What do you mean it here? Cái mà của chả nhớ là Yeah, but it's not clear what you mean by using it here. Không có rõ ràng em dùng it để em refer cho cái gì. cái it là cái France, cái Brazil với cái Germany luôn á. Whoa, what? But then you have to mention it clearly, you know? Okay. Besides, okay, mention the name. Okay, what's the name? Tell me. France. Wait a minute. France. France, Brazil and Germany. Brazil, nhấn âm 2 mà. Brazil and Germany were ranked. Dùng cái này thì thật sự không thích đâu nha. I don't think this is the right way, the good way to write a sentence. Rank, viết ra như vậy đi. Rank, will rank the second or rank the seventh to the ninth. Will rank the seventh to the ninth. Được xếp hạng là thứ hạng thứ 7 đến thứ hạng thứ 9. Em viết vậy nó nhiều từ hơn. Với lại nó đúng cái cấu trúc câu là nó phải có chữ chứ không phải là có số nhiều, you know. As a sentence should contain more words than numbers, you know. Xong rồi chỗ này phải phẩy cái nè. And then comma here and then em dùng chữ respectively hơi bị nhiều. I think you overuse the word respectively. Now try to use the adjective form of that. Mình có thể dùng cái dạng tính từ của nó, nhưng mà tính từ phải nằm trước cái danh từ đó để bổ nghĩa cho một cái danh từ nào đó. If you use I think you should not use respectively as an adverb too much. Try to use the adjective form of that, respective. But when you use the adjective respective, you need to put them before nouns. Phải đặt trước danh từ nếu mà dùng respective chẳng hạn. With respective numbers of roughly
với những con số mà tương xứng của xấp xỉ là bao nhiêu đó. With respective numbers of roughly this one and this one. Xong rồi chỗ này nó kết thúc ở đây luôn. It just end here, no more respectively. Đó, danh từ mới nè, this is a new noun, a new adjective. Động có một cái danh từ mới và được bổ nhiệm với một cái tính từ mới, respective ở đây nè, respective. Với những con số tương xứng của xấp xỉ là chừng đó, chừng đó, chừng đó, được sản sinh bởi ba nước này, chấm. Okay. The number for xong rồi cái câu này nó như nó bị lẻ loi lạc loài đấy, nó. This sentence sounds like it's just alone and being left out. Nên có một cái từ nối. You need a linking words here. Trong bài nó dùng là Korea chấm Republic chấm. In the essay title they say Korea and then dot period or Republic period. Nhưng mà cái này chỉ là nêu số liệu mà. Cái này nó mới là so sánh nè. This is comparison. But when you mention numbers, it's just a listing numbers, you know, just numbers. You don't compare. Cái này mới là compare nè, so sánh nè. Cái này cũng là so sánh nè, gần bằng nhau nè. This is comparison again. This is a comparison, yes. Okay. Cảm thấy như em viết hơi bị quá nhiều. I feel like you are just basically writing too much. There were 4 and 5 times the amount used. Let's start. In China and the US, chỗ này không có dấu phẩy. I think just and here. Em lạm dụng cái chữ respectively lắm luôn á, respectively lắm luôn á. You are overusing the word respectively a lot, which is not a good thing. The figure for Japan, những con số đi, tại vì lúc nào một nước cũng có hai con số mà. It's like for one country you have two different numbers, so always like figure with S. Wait, nó giảm từ từ. Cái này làm gì có cái xu hướng theo thời gian nào mà tăng giảm. There's no trend increase or decrease through time because it's only in one year, 2014, you know. Cho nên để rõ ràng hơn là khi là những con số nó giảm từ từ trên cái bảng thì đúng hơn. I think it's better to say the figures decrease gradually on the table. But when you say the figure for this country decrease gradually, it implies that through time, through many years, it decrease. But that is not true. Nếu mình ghi là những con số cho ba đất nước này nó giảm một cách từ từ thì nó hàm ý người ta sẽ hiểu là giảm từ từ theo nhiều năm. Nhưng mà trong cái bài này có một cái năm duy nhất là 2004, 2014 à. Cho nên làm sao đây? The figure decrease gradually on the chart.
The figures decrease gradually on the chart. With Japan, India, and Canada at nearly những con số là giảm từ từ trên cái đầu thị chấm phẩy với 3 đất nước này ở gần cái con số 3 số này. With these three countries at nearly these three numbers. Nếu mình ghi rõ ràng là những con số giảm từ từ trên cái đồ thị thì người ta sẽ không nhầm lẫn với chuyện là liệu nó có giảm theo thời gian hay không. If you write like it decreased gradually on the chart, people know exactly what you're saying, and they will not get confused between like, okay, is it gonna be like this or that, you know? Okay, meanwhile, Germany, regardless of the rank 9, of the second, regardless of being the 9 rank, bất chấp của chuyện là thứ hạng thứ 9, regardless of being the 9th rank. I think it's better to say being at the 9th rank. Being at the 9th rank, thứ hạng thứ 9, the 9th rank, consume up to in order. Cũng có thể dùng chữ in order này được. You can use in order to say like theo một cái trật tự, to follow an order. In order, very good. Ủa mà khoan, em có nói cái vụ mà hai đất nước này nó ngược lại chưa? Cái Germany nó ngược lại những đất nước khác không? You did not mention the fact that Germany shows like a unique situation, you know? Oh. You forgot that, did you? Yeah. Và một lần nữa cái chỗ này nó như lẻ loi lạc loài ấy. Once again, this one is like, for Korea, it's like, you know, being left out again. Cuối cùng, tại vì đây là điều cuối cùng anh nói trong bài. This is the last thing you mentioned. Alright, nên Tùng, your turn. Okay. Thousands of billions. Được. Đâu có chắc là lúc nào nó cũng thousand đâu, or billions đâu. It's not always like thousand or billion, because you can see here they say only billion, and these one are only hundreds of billions. Okay, these three are thousand or billion. Ba cái trên đây trên cùng mới là thousand or billion, nhưng mà mấy cái còn lại nó là hundreds of billion, hàng trăm tỷ thôi mà. Right. So this is not true, you know. Just say represented in billions of kilowatt hour is enough. Chỉ cần nói nó đại diện cho hàng tỷ kilowatt giờ là đủ rồi. Tại vì trên cái đơn vị nó cũng ghi là hàng tỷ. In the unit they also say that billion of kilowatt hour, you see. By China and the United States. In addition, it is the other country. Câu này không ý nghĩa gì đó. Thêm vào đó, nó là cái đất nước với sự sản xuất và tiêu thụ thấp hơn trong top 10. In addition, it is the other country with low production and consumption in the top 10. It doesn't make sense. Cái câu này nó không có make sense, nghe không có nghĩa.
What's the problem? Different countries. Ý của em ở đây thầy là giống như là muốn nói là bên cạnh đó thêm vào đó là những cái đất nước khác có những con số thấp hơn thì nằm trong top 10. It is the other country that has lower production and consumption. Trời ơi, ý em thế này mà em viết ra không được, không có cái mệnh đề quan hệ là nó tùm lum hết á. You need to use a lot of relative pronouns, you know, relative clauses. It is the other country. Số nhiều. It is the other country that have lower production and consumption in the top 10. Nó chính là những đất nước khác mà có sự sản xuất và tiêu thụ thấp hơn trong top 10. Ủa mà khoan nha, xí nha. Trung Quốc và nước Hoa Kỳ dẫn đầu thì đương nhiên mấy cái còn lại nó phải có sự giảm, nó phải thấp hơn rồi, đương nhiên thì chuyện đã rồi mà, thì đương nhiên rồi. If you say it's led by China and the United States here, of course the other country will be lower. Maybe you are saying things that is a given. It's a given. Chuyện đã rồi. It's a given. Hoặc là cái chuyện mà ai cũng thấy nó gọi là nó dễ thấy quá mà, cái chuyện mà phải rồi. It's a given. When you say that something that is too obvious, you know. Okay, fine, but I'll accept that. Tôi chấp nhận. Well, so sánh với lại cái nhà sản xuất ra năng lượng đứng thứ nhì. Compared to the second power producer. Good. The US with Next is a lower. Nêu ra nguyên đống đất nước này đi cũng được. If you can mention the whole lots of countries like this, fine, it's fine. Okay, good. Secondly, China is the largest producer. So it is also the country that use. Khoan, cái quan hệ nhân quả này không đúng nha. This cause and effect sentence is not good. Because you are assuming that being the largest producer, it must also use the most electricity. Cái quan hệ nhân quả này em nói là nó là nhà sản xuất bự nhất, nhưng mà em lại nói là do lý do đó nó mới là đất nước cũng sử dụng nhiều nhất. Cái quan hệ nhân quả nó có chắc không? Hoặc là có nên nói task one không? No. Không nên. Tại vì task one thấy cái gì ghi cái đó thôi. Chứ đừng có assume, đừng có mà coi như là tôi nghĩ là nó sẽ dẫn đến như thế này. Cái điều này là một cái điều mà không nên assume, không nên coi như là nó đúng, không nên coi như vậy nha. So I don't think this cause and effect sentence. It's a safe assumption. It's not safe because you cannot say that China is the largest producer, so it also the country that uses more electricity. You cannot assume that because in task one you should not assume things. Whatever you say in task one, you compare it, but do not assume there's a relationship like that, right? Đừng có assume như nó có một mối quan hệ như vậy nha. Bây giờ mình có thể biết là giống như Jenny thứ hai, nhưng mà là Trung Quốc cũng vẫn là một cái nước đứng đầu về sử dụng thôi. Thì nó cũng không, ý là mình không có link với lại cái kia thôi, nhưng mà mình chỉ ghi là nó cũng là một cái nước sử dụng. Nhưng mà em có cái chữ so, but you have this word so, it means imply that there's a relationship. Em dùng cái chữ so, vì vậy nó sẽ thể hiện ra đó một cái mối quan hệ, you know. Yes. So use the different word, use the word and. Và nó cũng là đất nước mà sử dụng nhiều nhất. Thì nó thể hiện như vậy, nó sẽ không có mối quan hệ nào cả.
If you say and something, there's no relationship, you know. Các bạn thấy nguy hiểm chưa? You see, it's dangerous. Viết cho đã, viết cho tâm đắc, xong cuối cùng ra 5 chấm. Là có thật nha, cái chuyện này có thật nha, hoặc là 4 chấm rưỡi có thật nha. A lot of people, they write a lot and they think that they will be fine in IELTS writing, but then when they see their writing result 4.5 of 5, they're like, there's a lot of reasons. Có nhiều lý do tại sao bị vậy lắm luôn á. Okay. Alright. Mà cái United States thì là bên trong đó, cái đất nước này thì energy consumption nó mới là 3.666. Mà trong đó, you forgot this one, in which, mà you do not have this comma, nó không có dấu phẩy đó luôn. Cái mệnh đề quan hệ này là đảo ngược này, nó cho cái thông tin ngay lập tức cho chữ the United States đứng trước đó luôn. Mệnh đề quan hệ xác định. It's like a kind of relative clause it's like a definite relative clause that provide information about the United States directly before that. Okay. Mình lặp lại cái chữ này nhiều quá. Let's just say power because you use the word electricity a lot. Wow. Cái điều này nó là trong quá khứ nha. These things are in the past. Be careful. Yes. Em dùng sai thì rồi đó. I think wrong tenses. Wait a moment. I need to check this thing. This was. Sai thì tùm lum, mà sai thì là hơi bị nghiêm trọng nha. Wrong tense is actually quite a fatal mistake that can lead to a very bad score. Used. Was almost between. Bên trên này là em kêu sản xuất, còn này dự tiêu thụ không ta? Đúng rồi. You mentioned here production, but here is like consumption. Okay. From the above figures, từ những con số bên trên, it is shown that. Cái chỗ này thì đúng nè. This is true. It is shown right now to you. Nó được show ra cho mình ngay bây giờ luôn. Ủa khoan, nó show ra rằng chứ không phải là nó được show. You should use a active form. It shows that. Ê khoan, cái này không đúng nha. Nó chỉ có là chính đất nước là sản sinh nhiều hơn hoặc tiêu thụ thôi, còn Germany là khác nha. This is not Germany. Em có nói however đó nè. However. No. But you use the word all, but it's not true. You have to say most. Dùng chữ most mới đúng nha. Phần đông. Most of the country. Mà đã có the và có most, phải có of nữa. If there's a the, you have to use the word of as well. Most of the countries.
mà đảm bảo cái nguồn cung và nhu cầu trong đất nước này. Cái này là một cái sự assumption vô thưởng vô phạt, nó không có tác dụng gì hết, nhưng mà nó cũng không có gây hại. This is a kind of neutral consumption. It doesn't play any role. It's not bad, not good either. Maybe just for more words. Có thể là để cho thêm chữ chẳng hạn, cho những điều vô thưởng vô phạt như thế này. Cái này một sự so sánh tốt nè. This is a good comparison. So sánh giữa hai cái đó. Good comparison between the two things. Ủa, ý này là lặp lại nè. Cái này là lặp lại cái bên trên này nè. This is like you are repeating ideas from here. Nó bỏ được, nhưng mà ý là em tính kiểu viết thêm ý về cộng cái khoảng cách giữa những cái you're writing about the differences like in production and consumption. You're providing more numbers differences. I see. Okay. Vậy sao không quất nguyên cái đống này lên đây luôn đi? Why don't you just put the whole thing here and then put it there, up here? Maybe it's better to just put this stuff here. You know what I mean? Yes. Đặt nguyên đống nó lên đi. Thì cái chỗ này nó không cần thiết nữa. If that's the case, then you don't need this part anymore. Nó sẽ tinh gọn hơn. Will be more compact. See, you have too many things in here already. 215 là hơi bị quá nhiều đó. 215 is like actually a lot. Any question, class? Nope. You sure now? Oh wait, what's the next one? Test 3. Is this one, right? Cam 13, test 3, written test 2, if I remember right. Yeah. Okay, so that's for today. Tomorrow we will not have class, okay? And so we'll see each other on Saturday, next Saturday, but we will have to correct this writing on Saturday as well. So deadline Saturday. 11 phải. It's the 11th of February 2023. Okay. Okay, any question, class? No, but actually, I corrected a lot of things in here, but I feel like our class, we are learning hard and we are learning good. So I think it's actually a good thing that we are improving. Thầy nghĩ là mặc dù thầy sửa khá là nhiều trong bài này, nhưng mà thầy nghĩ là lớp mình có tiến bộ đấy. Tại vì phải đụng những cái bài khó như thế này mình mới có tiến bộ được. Mình phải sai nhiều thì mới tiến bộ được. So you need to be able to do like difficult questions, and then you get it wrong, and then you get it fixed, and then you will improve. You know what I mean? Any question? No? Okay, we'll end here then. Okay, that's the end of my videos. Please like, share this video with your friends, subscribe to my YouTube channel, and press on the bell button next to the subscribe button so you can get notified about my new uploads, okay? You can also press follow my Facebook, but please don't add me on Facebook as friends, okay? Cảm ơn các bạn đã theo dõi nha. Các bạn hãy nhấn vào like, chia sẻ video này bạn bè các bạn. Nhấn vào nút đăng ký kênh YouTube mình và nút cái chuông kế bên cạnh để đăng ký kênh á, để mà các bạn sẽ được thông báo về những video mới nha. Các bạn cũng có thể nhấn vào nút theo dõi Facebook mình, nhưng nhớ đừng kết bạn Facebook mình nha. Thank you and see you. Bye.